Xin chào quý vị và bà con, chào mừng quý vị và bà con đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây là bản tin chính đáng chú ý. Thủ tướng đã ra công điện ngăn chặn buôn bán, vận chuyển lợn vào Việt Nam. Đây là việc cần thiết cấp bách giữ cho giá lợn trong nước không bị ép giá. Theo đó, ngày 1 tháng 8 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện số 694 CDTTG về việc ngăn chặn, phát hiện và xử lý các trường hợp buôn bán, vận chuyển trái phép lợn qua biên giới vào Việt Nam. Công điện nêu rõ, một số cơ quan truyền thông phản ánh thời gian qua tình trạng buôn lậu, vận chuyển trái phép lợn vào Việt Nam, nhất là từ Campuchia diễn ra rất phức tạp, làm ảnh hưởng đến sản xuất trong nước, đồng thời gia tăng nguy cơ xâm nhiễm, lây lan các loại dịch bệnh nguy hiểm trên đàn lợn trong nước. Lợn nhập khẩu không rõ nguồn gốc có thể được cho ăn các sản phẩm cấm dùng trong chăn nuôi, không đảm bảo yêu cầu vệ sinh thú y, an toàn thực phẩm, có nguy cơ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới ngành chăn nuôi trong nước và sức khỏe người dân. Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các bộ trưởng, trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, ban chỉ đạo 389 quốc gia chủ động chỉ đạo, triển khai quyết liệt các giải pháp ngăn chặn, phát hiện xử lý nghiêm trọng các trường hợp buôn bán, vận chuyển trái phép lợn qua biên giới vào Việt Nam. Diễn biến giá lợn hơi trong tháng 8, lợi nhuận sẽ chảy về các doanh nghiệp lớn trong ngành chăn nuôi. Cùng nuôi lợn nhưng hết quý 2 năm 2023, có ông lớn chăn nuôi lãi to, cũng có đại gia chăn nuôi bị giảm lãi, thậm chí là khó khăn. Các doanh nghiệp đang kỳ vọng giá lợn sẽ tăng trở lại, thúc đẩy biên độ lợi nhuận trong 2 quý còn lại của năm nay, từ đó tạo ra mức tăng trưởng dương về lợi nhuận ròng của năm 2023. Theo báo cáo từ Tổng cục Thống kê, tình hình chăn nuôi lợn của cả nước phát triển tốt nhờ dịch bệnh được kiểm soát trong nửa đầu năm 2023. Tính đến cuối tháng 7, ước tính tổng số lợn của cả nước tăng khoảng 2,8% so với cùng thời điểm năm 2022. Tuy nhiên, một số doanh nghiệp cho rằng con số đàn lợn thực tế thấp hơn rất nhiều so với số liệu của Tổng cục Thống kê, bởi thời gian vừa qua, nhiều hộ chăn nuôi, đặc biệt là các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ bỏ trống chuồng bởi vì giá lợn hơi quá thấp khiến cho họ chịu cảnh thua lỗ kéo dài. Đồng thời, bệnh dịch tả lợn châu Phi khiến đàn lợn của các hộ nông dân và doanh nghiệp thiệt hại, ảnh hưởng đến tổng đàn. Ngày 1 tháng 8 năm 2023, tại miền Bắc, giá lợn hơi cao nhất vẫn đứng ở mức 62.000 đồng trên 1 kg, ghi nhận tại Thái Nguyên, Thái Bình, Hà Nội. Các địa phương còn lại đồng giá 61.000 đồng trên 1 kg. Ở miền Trung và Tây Nguyên, giá lợn hơi cao nhất là khu vực Thanh Hóa với 61.000 đồng trên 1 kg. Ngược lại, Ninh Thuận, Bình Thuận và Đắk Lắk thấp nhất với giá 59.000 đồng trên 1 kg. Các địa phương còn lại đứng yên ở mức giá 60.000 đồng trên 1 kg. Tại miền Nam, giá lợn hơi cao nhất là 60.000 đồng trên 1 kg, ghi nhận tại Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Tháp, Cà Mau. Các địa phương còn lại dao động từ 58 đến 59.000 đồng trên 1 kg. Riêng Cần Thơ thấp nhất cả nước với giá 57.000 đồng trên 1 kg. Theo nhận định hiện tại của một số chuyên gia nông nghiệp và các công ty chứng khoán, giá lợn hơi trong thời gian tới, nhất là các giai đoạn từ tháng 8 năm 2023 trở đi, nhiều khả năng sẽ phục hồi trở lại và có thể đạt quanh mức 65 đến 67.000 đồng trên 1 kg khi thị trường bước qua mùa thấp điểm và nhu cầu cải thiện sau thời gian dài giảm sút do ảnh hưởng của kinh tế ảm đạm. Các cơ quan chức năng cần giám sát chặt chẽ các hoạt động nhập khẩu lợn theo đường tiểu ngạch, nhất là từ khu vực biên giới Trung Quốc, Campuchia, nhằm giúp cho giá lợn hơi trong nước duy trì ở mức tốt cho người chăn nuôi trong thời gian tới. Hồng Kông bỏ lệnh cấm nhập khẩu trứng và sản phẩm trứng gia cầm Việt Nam. Với những nỗ lực của ngành thú y, trứng và sản phẩm trứng gia cầm Việt Nam vừa được Hồng Kông dỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu vào thị trường này. Đây là tín hiệu đáng mừng cho giá trứng bắt đầu khởi sắc. Ngày 31 tháng 7 năm 2023, Cục Vệ sinh Môi trường và An toàn Thực phẩm Hồng Kông đã có thư gửi Cục trưởng Cục Thú y Việt Nam thông báo gỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu trứng và các sản phẩm từ trứng từ các tỉnh Bình Dương, Bình Phước và Đồng Nai. Đây là quá trình nỗ lực lớn trong việc trao đổi, đàm phán thú y và cung cấp các tài liệu về kết quả phòng, chống, giám sát bệnh cúm gia cầm của Việt Nam. Cụ thể, bệnh cúm gia cầm Việt Nam tiếp tục được kiểm soát tốt trên phạm vi cả nước. Từ đầu năm đến nay, cả nước có 14 ổ dịch nhỏ lẻ, buộc phải tiêu hủy khoảng 18.000 con gia cầm, giảm trên 70% so với cùng kỳ năm 2022. Đặc biệt, toàn bộ các tỉnh Đông Nam Bộ không xảy ra dịch cúm gia cầm. Có được kết quả trên là do Cục Thú y và các địa phương đã tổ chức triển khai có hiệu quả kế hoạch quốc gia về phòng chống dịch cúm gia cầm, hợp tác với các tổ chức quốc tế, chủ động giám sát, cảnh báo và ứng phó kịp thời đối với bệnh cúm gia cầm, đẩy mạnh xây dựng vùng, cơ sở an toàn dịch bệnh trên gia cầm,
tổ chức thông tin tuyên truyền các giải pháp phòng chống bệnh trên gia cầm, chủ động và kịp thời cung cấp thông tin, đề nghị Cục Vệ sinh Môi trường và An toàn Thực phẩm Hồng Kông dỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu trứng và các sản phẩm từ trứng. Nhờ vậy, đến tháng 7 năm 2023, Hồng Kông đã dỡ bỏ lệnh cấm nhập khẩu và cho phép nhập khẩu trứng và các sản phẩm trứng từ các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Bình Phước và Đồng Nai. Việt Nam sẽ xuất khẩu 2 triệu liều vaccine dịch tả lợn châu Phi sang Philippines và Indonesia. Đoàn chuyên gia của Hoa Kỳ đã sang đánh giá và khẳng định chất lượng và hiệu lực của vaccine dịch tả lợn châu Phi là rất tốt. Dự kiến từ nay đến tháng 10 năm 2023, Việt Nam sẽ bán cho Philippines và Indonesia khoảng 2 triệu liều vaccine dịch tả lợn châu Phi. Thông tin tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chiều ngày 1 tháng 8 năm 2023, ông Phan Quốc Minh, Phó Cục trưởng Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, từ nay đến tháng 10 năm 2023, chúng ta sẽ bán cho Philippines và Indonesia khoảng 2 triệu liều vaccine dịch tả lợn châu Phi. Tháng 7 năm 2023, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản gửi các Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trên phạm vi cả nước về việc sử dụng đại trà vaccine dịch tả lợn châu Phi. Sau khi có kết quả ở nhiều quốc gia, cơ hội thương mại hóa vaccine dịch tả lợn châu Phi ngày càng được mở rộng. Cho gà ăn, bất ngờ tạo ra nghệ thuật. Chăn nuôi gà nhưng lại thích tạo hình, một chàng trai đã tạo ra nghệ thuật khiến ai cũng thích thú. Mới đây, một chàng trai làm nghề chăn nuôi gà nhưng lại có tính nghệ thuật rất cao. Chàng trai này đã chăm sóc đàn gà của mình bằng một cách rất đặc biệt. Thay vì đơn giản chỉ là cho gà ăn, anh ta đã rải đều thức ăn thành hình trái tim trên mặt đất. Mục đích chỉ là vì xếp đàn gà của mình thành những hình mà anh ta thích thú mà không hề mất công sức một tí nào. Cảnh tượng này không chỉ đáng yêu mà còn tạo ra một hình ảnh hết sức độc đáo và lạ mắt. Anh chàng đã nhận được rất nhiều sự khen ngợi của cộng đồng mạng bởi vì sự kết hợp thông minh này. Những tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin chăn nuôi tổng hợp tuần vừa qua của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Cảm ơn quý bà con đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.